Nào, ấm à? Sẽ làm thêm cái chuồng trại ở đây để mình nuôi một ít con vật nuôi. Tức là mình sẽ đi làm một chuồng chim.
Xong rồi giờ mình sẽ làm nốt phần mái nữa là xong.
Mình đã hoàn thiện xong được rồi, một chiếc chuồng rồi. Chắc là mai mình sẽ phải ra ngoài làng mình hỏi xem chỗ họ bán giống vật nuôi ở đâu. Mình sẽ mua một ít con giống về để mình nuôi. Tuần này cũng đủ cho mình lấy sữa rồi. Giờ mình phải đi về làm.
tuổi dại. Tuổi thì nó tuổi. Ai đang làm gì sao mình lên lại xem nào. Chào bà. Cháu đi hái ít rau rừng về bà. Thế bà đang lấy củi đây à bà? Đến rồi cháu bà lấy ít củi. Dạ vâng ạ. Đâu thế để cháu giúp bà lấy ít ạ. Lấy bà ngồi gần biển trước ạ. Vâng bà còn còn biển ăn con thử củi ạ. Dạ bà Hà cứ ăn đi, con vừa ăn ở ngoài kia rồi bà. Ngon thế. Dạ nãy tôi đi hái rau ở trên rừng ấy, cháu thấy tôi rửa gọi ngon nên cháu lấy ạ. Thì cháu bó củi vào các bạn. Để là thích cho. Dạ. Thế bà xếp một con nhá, con đi sang kia chặt nốt cho bà thêm một bó nữa. Bà ăn gì? Bà bó cái đấy làm gì bó? Này ở đâu mà nó tốt bụng vậy? Xong rồi ạ bà. Để con buộc bó này. Đây, xong rồi bà lại xếp bọc kia vào hộ con để con đi chỉnh củi đi đấy.
chắc là cũng đủ rồi bà mà nó lấy các bạn không có. Nó ăn lửa nữa bà. Bưởi này bưởi dại ngon thật bạn. Con cái của bà đâu mà để cho bà đi lên đồi lấy cùng một mình này bà? Cô gái đi làm xa hết rồi. À, đi làm ăn xa à bà? Ừ. Dạ. Nhà bà có gần đây không bà? Rồi, rồi. Vâng, thế thì để tí con bác một củ này về nhà giúp bà luôn. Có một mình bà nắng nặng đấy ạ. Thế thì bà cháu đi không có chơi tối ạ. Thế bà. Đâu bà cháu con đi về nhà. Bà đi qua được không bà? Bà đi cẩn thận bà nhá, trơn đấy. Nhà bà đây à bà? Nhà bà đây rồi. Dạ, vâng. Con hạ củi đây cho bà nhé. Nay bà gặp cháu lấy cho bà ít củ về. Không có gì đâu bà ạ. Tiện đường cháu đi lên rừng về thì cháu gặp bà thì cháu giúp bà thôi ạ. Giờ lấy củi được về đến nhà cho bà đây rồi thì cháu cũng xin phép cháu về không trời tối bà ạ. Ở gần đây không? Cảm ơn cháu. Dạ, nhà cháu ở ngay trước hồ ngoài này thôi bà. Bây giờ cháu biết nhà bà ở đây rồi thì hôm nào rảnh cháu vào đây chơi với bà cho bà đỡ buồn. Cháu xin phép bà, cháu về đây bà. Lúc nãy mình cũng hái được nhiều rau. Mình sẽ cho bà một ít rau. Bà ơi, nãy con hái được nhiều rau ấy, con cho bà một ít để tối với bà ăn bà nhé. Để đây cho bà nhá, với cho bà quả bưởi ạ. Vâng. Con về đây bà nghỉ ngơi bà nhá. Dạ.